Hana mến chào cô bác anh chị và các bạn. Nếu cô bác anh chị và các bạn đang tìm một công thức bánh tiêu vừa giòn, vừa ngon, vừa thơm, vừa béo, vừa phồng to, rỗng ruột, có nhiều rễ tre mà không bị xẹp, thì đây là công thức Hana muốn chia sẻ với cô bác anh chị và các bạn hôm nay. Nếu thích, xin mời cô bác anh chị và các bạn cùng vào bếp làm với Hana nhé. Thông thường, đối với những công thức có lượng đường cao, Hana hay sử dụng men ngọt, men vàng, 7 gram. Nếu không có, cô bác anh chị và các bạn có thể sử dụng men thường cũng được, nhưng mà độ nở không bằng. Thêm vào 30ml nước ấm khoảng 35 độ C, khuấy đều, đậy kín lại, để khoảng 5 phút cho men nở. Trong khi chờ men nở, mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Bột mì đa dụng, Hana sử dụng 350g. Để bánh thơm và béo hơn, mình dùng 15g sữa bột, 15g bột sư tử và rây đều hỗn hợp này lại với nhau. Sau 5 phút, mình sẽ cho hết phần nước men này vào bột, trộn đều và để qua một bên. Tiếp theo, mình sẽ cho vào một cái ca 160ml nước ấm khoảng 35 độ C, thêm vào một muỗng canh dầu ăn hoặc là dầu phộng bánh sẽ giòn ngon hơn, 1/3 muỗng cà phê muối, 1/2 muỗng cà phê vani giúp cho bánh thơm hơn, và 90g đường cát khuấy đều lên. Sau đó, cho hỗn hợp nước này từ từ vào bột, trộn đều. Đây là công thức Hana học được từ chị Hoa. Hana ăn cảm thấy rất là ngon nên chia sẻ với cô bác anh chị và các bạn. Cảm ơn chị Hoa nhiều. Tùy theo độ hút nước của bột mà cô bác anh chị và các bạn có thể thêm một xíu nước để giúp cho bánh được mềm ngon hơn. Sau khi trộn đều nước và bột xong, mình sẽ dùng tay nhồi sơ lại cho bột thành một khối khoảng 30 giây là được. Vì bột bây giờ rất là mềm, nên cô bác anh chị và các bạn sau khi trộn đều bột xong, mình sẽ đậy cái bột lại để cho bột nghỉ khoảng 10 phút. Sau 10 phút, cho một ít dầu ăn chống dính ra bàn, sau đó cho khối bột lên, nhào khoảng 5 tới 10 phút, cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn. Khi nhồi bột, cô bác anh chị và các bạn chỉ cần túm bột phía ngoài vào và đẩy từ trong ra. Mình cứ tiếp tục làm như vậy thì bột rất là mềm và mịn. Nhưng cũng đừng nhồi bột quá lâu, khiến bột bị chai, bánh không nở to. Túm tròn khối bột lại, thoa một ít dầu ăn chống dính vào tô, cho bột vào, một màng bọc thực phẩm kín lại, sau đó đậy thêm một lớp khăn phía trên để giữ ẩm cho bột. Bột này cô bác anh chị và các bạn để nơi ấm khoảng 1,5 tiếng tới 2 tiếng, cho tới khi bột nở gấp đôi là được. Và đây là khối bột của Hana sau khi để trong lò nướng có mở đèn khoảng 1,5 tiếng. Bột bây giờ căng bóng, nở gấp đôi. Bột này cô bác anh chị và các bạn đừng nhồi lại, chỉ cần dùng tay túm tròn khối bột, sau đó chia làm 11 phần bằng nhau. Mỗi phần Hana cân được khoảng 60g.
Nếu chỗ cô bác anh chị và các bạn đang là mùa nóng, mình nhớ dùng khăn đậy kín phần bột nào chưa làm. Lấy từng khối bột ra, mình sẽ lẫn bột từ trong ra ngoài và vo tròn lại. Và áo một lớp mè xung quanh mặt bột, nhiều hay ít tùy ý cô bác anh chị và các bạn. Khi áo mè xong, phần mặt bột nào có mè nhiều thì mình đặt xuống dưới, làm như vậy phần bánh không bị dính xuống mặt bàn. Cứ tiếp tục làm như vậy cho hết tất cả các phần bột còn lại. Cho một ít bột áo chống dính xuống bàn để minh cán bột không bị dính. Viên bột nào làm trước, cô bác anh chị và các bạn lấy ra cán trước. Mình sẽ cán bột 2 lần. Lần đầu mình cán bột có kích thước khoảng 8 cm. Sau khi cán hết lần 1, mình sẽ trở lại viên bột đầu tiên, tiếp tục cán cho tới khi bột đạt kích thước khoảng 10 cm. Cô bác anh chị và các bạn đừng cán mỏng quá, vì nếu mỏng quá một chút bánh dễ bị xì. Khi cán xong phần bột cuối cùng, mình sẽ đậy khăn lại để tránh bột bị khô. Bây giờ mình sẽ đi đun nóng dầu ăn. Khi dầu sôi và đạt được độ nóng khoảng 165 tới 170 độ C, mình mới bắt đầu đi chiên bánh. Viên bột nào cán trước, mình sẽ đem đi chiên trước. Chỉ cần thả bột vào son dầu, sau đó dùng vá xối dầu liên tục lên mặt bột cho tới khi bột nở căn phòng, không còn đạt được độ nở nữa thì mình sẽ dừng lại và từ từ lật mặt bột khoảng 20 tới 30 giây một lần cho tới khi bánh vàng đều hai mặt. Mình sẽ vớt ra để bánh không bị xẹp. Khi vớt bánh ra, cô bác anh chị và các bạn đừng chồng bánh lên nhau. Dùng vợt vớt bớt phần mè thừa trong son dầu, sau đó cho tiếp phần bột còn lại vào, chiên như vậy cho tới hết. Chỉ cần cô bác anh chị và các bạn để ý kỹ những gì Hana chia sẻ, không thay đổi bất kỳ nguyên liệu nào trong công thức, thì sẽ có được một món bánh tiêu vừa thơm vừa ngon. Bánh rất là phồng to, rỗng ruột, không bị xẹp, có nhiều rễ tre, đặc biệt có độ dai giòn. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích món bánh này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Bảy.